Thay đổi tư duy thì thay đổi được cuộc đời. Đây không phải câu hỏi đâu, đây cái câu khẳng định luôn rồi. Chị chưa thấy ai mà trong cuộc đời này á, mà họ thay đổi tư duy và họ thay đổi cái suy nghĩ của họ mà cuộc đời họ không thay đổi hết á. Chị không lấy chị làm ví dụ nữa, tụi em có thể đi ra ngoài kia và tụi em nhìn thấy ai đó mà em đã từng gặp họ, đã từng nói chuyện với họ, đã từng dành thời gian với họ và đến một giây phút em gặp họ lại em nói là "Trời ơi, tại sao tao không nhận ra mày nữa?" Và em thấy cái cuộc đời của họ khác, nó sẽ theo hai hướng. Tao không nhận ra mày nữa, một là đi xuống luôn, hai là đi lên luôn, mình không biết cái hướng nào. Nhưng mà hầu như tư duy của một con người thay đổi, tư duy ở đây nó đến từ nhiều khía cạnh. Có nhiều khi biến cố của cuộc đời làm cho họ tỉnh táo ra, họ nhìn thấy được cái vấn đề. Có những khi á thì là biến cố của gia đình, có những cái lúc là biến cố của bệnh tật, rồi có những cái biến cố khác, ví dụ như chị Nhi ly hôn. Mỗi người có một cái biến cố để mà đem cái phần thay đổi của họ trở nên khác. Chính chị còn không nhận ra chị của những năm về trước và bây giờ nữa, cho nên là khi mà tư duy thay đổi á, một trong những cái điều mà em sẽ thấy cuộc đời em thay đổi nhiều nhất đó là những cái người mà ở bên cạnh em á, những cái người mà cùng tư duy với em á sẽ xuất hiện. Những cái người mà không cùng tư duy của em người ta cũng rẽ đi theo hướng khác. Chị dùng từ người ở đây, chị không dùng từ đó là người thân hay gia đình hay bạn bè, tại vì người ở đây là số chung luôn. Từ bạn bè, người thân, đồng nghiệp, gia đình, vân vân, tất cả. Em phải sẵn sàng để mà mất đi những cái người mà họ không có nhu cầu đi cùng hướng đi với em nữa. Trời ơi, có người đây nói đôi khi thấy con đường phát triển của mình cô đơn và nản quá chị. Không có một ai phát triển mà cảm thấy là mình có đồng minh hết á. Thậm chí những cái bạn đi vô trong team của Nhi để ở và làm việc chung với nhau á, họ cũng đều cảm thấy là, như mình rất là cô đơn và những cái người này cũng cô đơn giống mình chứ cũng chẳng khác gì hết á. Đừng mong chờ một ai đó. Một trong những cái xạo mà Nhi thấy xạo nhất trong, các bậc phụ huynh là cái câu vậy nè: "Con muốn làm cái gì cũng được, ba mẹ gì đó, ông bà, chú bác gì đó sẽ ủng hộ con, miễn là con đi theo cái con đường mà ba má, cô dì, chú bác, ông bà định hướng, tao sẽ ủng hộ mày." Đó không phải là ủng hộ. Đó không phải là ủng hộ, đó gọi là ép con nhà người ta đi theo cái đường mà mấy người cho là đúng. Có nhiều khi cái thằng này, thằng nhóc này nó không có giỏi toán, bắt nó học giỏi toán, biết nó học không được môn toán, cái kêu nó là nó dốt đâu được. Có khi nó giỏi môn văn, Nhi là một người giỏi văn. Nhi nói thiệt mỗi lần Nhi tới tiết toán Nhi sợ hãi lắm. Nhi sợ tiết toán, Nhi sợ tiết lý, Nhi sợ tiết hóa, Nhi sợ sợ hãi vô cùng. Môn Anh văn là cái môn mà 6.5 lúc nào cũng đủ chấm đi qua lớp, tức là thầy, kiểu như, thầy thương thầy cho lên chấm thôi chứ Nhi nghĩ Nhi cũng hông có đủ 6.5 đâu, Nhi nói thiệt luôn á. Thiệt luôn á, mấy thầy, gọi là, thương cho mình đi qua lớp thôi, thiệt luôn á. Chứ còn bản chất mình tự hiểu, mình thấy mình tiếng Anh, mình Việt Nam học tiếng Anh, mình học tiếng Anh cù bắp, giờ cũng nói tiếng Anh được như ai vậy đó. Biến cố, cuộc đời mình thay đổi, tư duy mình thay đổi, tự nhiên mình ép mình học, tự nhiên mình học được. Nhi học tiếng Anh lúc đó khi Nhi đi qua đây cũng vì đơn giản là Nhi cần phải đi kiếm việc làm. Nhưng mà không biết nói tiếng Anh thì Nhi không kiếm được việc, Nhi không kiếm được việc thì Nhi nói móp mỏ chấm hết. Mà không có muốn nói thì phải học tiếng chấm hết, vậy thôi, đơn giản vậy thôi, chứ không có gì mà phức tạp mà. Chị cho em động lực để học tiếng Anh, hông có động lực gì ở đây hết á, nói móp mỏ tự nhiên có động lực để học à. Nghe hông? Đơn giản, rất đơn giản. Hãy đưa bản thân mình vào những cái nơi, vị trí làm cho mình liên quan đến sống còn, tự nhiên cái thực lực của mình nó trỗi dậy, tư duy của mình nó thay đổi và cuộc đời của mình từ lúc đó nó cũng thay đổi. Đừng mong chờ ai đó ngoài kia ủng hộ ước mơ của bạn. Nhi làm YouTube, Nhi nói với bạn lâu lắm rồi, mấy năm nay rồi, hổng ai ủng hộ Nhi hết á, đến giờ cũng hông ai ủng hộ hết á. Ủng hộ sao kênh có trăm mấy subscribe vậy, đáng lẽ phải mấy triệu subscribe như là những cái kênh mấy bé đẹp, mấy anh đẹp trai, mấy chị đẹp gái rồi này kia kia nọ, hông có. Kênh tri thức nó như vậy đó, hổng ai coi hết á, hổng ai ủng hộ hết á, nhưng sao? Quan trọng nhất là vẫn có người, cái số lượng người ủng hộ dù nó ít đi chăng nữa nhưng mà nó vẫn có. Thậm chí cái người đang coi nhưng mà tâm sự với Nhi như thể chị em trong nhà, như nói thiệt, bởi vì họ quá thoải mái nha, nên họ có thể cảm thấy cô đơn quá, hông ai ủng hộ mình. Đúng rồi, đừng có mơ, tui đây còn không ai ủng hộ mấy người, rồi mấy người ai cũng rứa thôi, ai cũng rứa hết á, nó hông khó chi mồ ha. Sự khác biệt của Alpha Man và Beta Man là gì vậy chị? Chị có biết Sigma Man nghĩa là gì không? Cái mà tụi em hay nhìn thấy ngoài xã hội hiện tại là hai loại đàn ông rất là rõ rệt mà tụi em thấy nhiều nhất đó là một là Alpha Man, hai là Beta Man. Alpha Man thường là những người có xu hướng
cái giọng điệu cũng như là cái năng lượng của họ thường hay cho em thấy là rất là ông chủ, tức là ra lệnh rất là được quyền, tôi phải được theo ý của tôi rồi. Và họ cũng có những cái người đàn ông mà alpha male rất là khéo, họ biết khéo nói, họ có khả năng lãnh đạo, họ có khả năng làm sếp, họ có khả năng quản lý đám đông, họ có khả năng được lòng nhiều người. Beta thì ngược lại, beta lại là những người đàn ông mà họ hơi feminine một chút, tức là họ hơi, kiểu như là cha vậy đó, tức là rất là hiền hòa, rất là đàm thắm, họ thích nghe lệnh hơn. Họ muốn được có người dẫn dắt cho họ, đưa cho họ đường đi nước bước. Em có thể đưa cho họ một cái list công việc gì đó và họ sẽ làm theo rất là chỉnh chu. Thì thường những cái người beta man mà em mà giao cho họ những cái việc như là leader, họ rất là run. Họ rất là sợ tại vì họ introvert, họ không có biết make decision, họ không có đưa ra quyết định được. Và họ thích hợp để làm những cái công việc support hơn. Và chị đang phân tích ở đây không phải là cái người đàn ông nào tốt hơn hay là xấu hơn, chị chỉ phân tích cho em hiểu là ngoài kia nó có nhiều loại đàn ông. Tùy theo em thích cái nào, tại có những con nó bossy, nó sẽ thích những cái thằng beta để nó về nhà nó làm má thằng đó. Và cái điều đó không có gì sai hết. Không có gì sai hết. Có những người phụ nữ họ thích đàn ông mà nghe lời họ, họ biểu đâu ngồi đó vậy đó. Rồi còn đàn ông cũng ngược lại, những cái người đàn ông mà alpha thì họ sẽ thích phụ nữ hơi nghe lời chút. Họ không thích mấy con như chị đâu. Mấy con như chị là đối với họ là nhức đầu lắm. Lúc nào cũng hỏi, lúc nào cũng phải trả lời, họ không có nhu cầu, họ thích ra lệnh thôi. Một trong những cái loại đàn ông kế tiếp là Sigma Man, là một trong những cái nhóm đàn ông rất hiếm khi em được gặp. Sigma Man là những người mà họ sống theo chuẩn mực của chính họ. Tức là họ đôi khi họ cũng không có nhu cầu để làm lãnh đạo luôn, nhưng mà bởi vì họ đi đến đâu họ cho người ta nhìn thấy cái lòng bác ái, cái sự khoan dung, cái sự yêu thương. Họ nói, họ có cái khả năng influence, tức là làm cho người khác lắng nghe và làm cho người khác hành động được. Và đôi khi họ bị đưa vô tình huống họ phải làm leader chứ họ không có nhu cầu. Rồi Sigma Man em cũng nhìn thấy là họ có cái tự tin theo kiểu rất là khác với đàn ông Alpha Man, đó là họ không có tán phụ nữ, nhưng mà họ rất là tự tin. Em có thể cảm được cái năng lượng của họ khi em ở gần họ luôn. Tức là họ cho em cảm giác như là em bất cần, họ bất cần vậy đó, nhưng mà không hẳn là họ bất cần. Họ rất là tôn trọng phụ nữ, họ rất là tôn trọng sự tự do cá nhân, họ tôn trọng và họ hay suy nghĩ một mình. Và cái mà chị đang phân tích ở đây là cho cả phụ nữ luôn nha. Cũng có phụ nữ Alpha Woman, Beta Woman và Sigma Woman. Cả ba cái này đều đúng với cả nam và nữ. Nhưng mà ở đây có bạn hỏi về nam, cho nên là chị sẽ trả lời chữ nam thôi. Nhưng em tự bỏ là phụ nữ nó cũng như vậy luôn. Những cái người mà Sigma chị sẽ bỏ. Sigma ở đây là cả nam và nữ luôn á. Thì họ không quan tâm đến Alpha hay là Beta cho lắm. Họ không quan tâm luôn. Tại vì họ không có nhu cầu bị điều khiển, họ cũng không có nhu cầu điều khiển ai hết. Họ chỉ sống với cái chuẩn mực đạo đức của họ, cái giá trị của họ, cái mà họ tin. Và họ sống, họ rất là ổn để mà độc thân luôn. Tức là họ vẫn đi tìm tình cảm trong cuộc sống, nhưng mà nếu như họ không tìm được thì họ ổn để sống một mình. Rồi cái kế tiếp một cái nữa mà của Sigma mà rất là ít người biết, đó là Sigma thường họ không có ồn ào. Và khi họ nói chuyện hay là họ đưa ra một cái cuộc giao tiếp gì đó, hoặc là có những người khác ồn ào, họ cũng không có quan tâm. Tại vì như chị nói, họ chỉ tập trung vô cái chuyện và đôi khi họ suy nghĩ rất là nhiều. Họ suy nghĩ rất là nhiều cho nên người khác sẽ nghĩ họ có vấn đề. Thật ra họ không có vấn đề gì hết á. Chỉ là họ dành rất nhiều thời gian để đi tìm cái wisdom của cuộc đời. Wisdom tức là những cái chân lý trong cuộc đời. Mà đối với họ là nó quan trọng. Nó chỉ quan trọng cho họ thôi. Nhịn cho lành hay là nhịn cho nhục? Nếu như mà tụi em hỏi chị câu này khi mà chị ở cái lứa tuổi 16, 17 tuổi á, hoặc là 10, 11, 12 tuổi, chắc chắn câu trả lời của chị khác với bây giờ. Bây giờ mà chị thấy ai mà đến, mà chạy đến á, mà kiểu như là sắp đấm vô mặt chị hay là sắp làm những cái gọi là cảm xúc, chị gọi là họ có cảm xúc á, họ có vấn đề với chị á. Và cái này chị muốn chia sẻ cho những cái bạn trẻ, những cái người làm cha làm mẹ và những cái người mà có con luôn, để nhận thức rõ là chị không khuyến khích các bạn physical, tức là đánh trả hay là anh hùng hay là thể hiện với người khác. Mặc dù bây giờ chị cũng đi học võ rồi, chị hiểu được là mình có khả năng làm được những cái gì với người khác khi mình biết võ không. Đây là một trong những cái má là vi diệu. Nhưng mà càng học thì mình lại càng khiêm tốn để mình hiểu được là càng phải cẩn thận khi đi ra đường. Cái thứ nhất, cái mà Nhi muốn nhấn mạnh, nếu như đây là con gái và Nhi hỏi Nhi câu này nha, Nhi sẽ nói là nếu như họ chưa có tấn công còn nên bỏ chạy. Tại vì bạn không có biết được cái người mà đang có hành vi muốn kích thích bạn để làm cho bạn tức giận, để làm cho bạn va vô một cái cục
ẩu đả hoặc là tranh chấp đó nó sẽ đưa bạn đến kết quả như thế nào. Bạn có thể gây thương tích người khác, hai người có thể gây thương tích lẫn nhau, một trong hai người có thể mất mạng chẳng hạn. Ví dụ như làm quá vấn đề lên để cho bạn hiểu được là chưa chắc nhịn có nghĩa là nhục. Có những cái nhịn ở nơi công cộng như khuyến khích các bạn giảm thiểu tối đa cái chuyện sân si, nhất là khi bạn nhậu nhẹt rồi, nhất là khi bạn đã có cảm xúc dâng trào rồi, nhất là khi bạn biết rõ là mình không có được, gọi là, gợn sóng trong người của mình á, dòng cảm xúc của mình nó không được bình tĩnh á, chị sẽ không khuyến khích các bạn, xông vô bất cứ một cái, va chạm, va đập nào hết. Vậy thì khi nào thì mình không có nên nhịn nhục vậy chị? Khi nào thì mình nên chống trả lại? Đó là khi bạn thấy bạn trong cái tình huống nguy hiểm mà có khả năng là bạn bị mất mạng, hoặc là bạn có khả năng là bạn buộc lòng bạn phải chống trả. Như nói ví dụ, có thể là bạn bị chặn đường, cướp giật, hoặc là bị hiếp dâm, hoặc là bị làm những cái gì đó nó mang cái tính chất là bạn phải tự vệ, thì ok. Đó là lý do tại sao khi mà bạn học về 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 luật pháp thì bạn sẽ thấy người ta có nói là tại sao có những người người ta tự vệ, người ta không có bị đi tù chẳng hạn. Tại vì trong tình huống đó họ không tự vệ họ thì họ chết. Ví dụ như vậy, thì đó là những cái các bạn phải học để hiểu được là có những cái bạn phải nhịn. Ví dụ như có một thằng hay một bé nào đó xỉn, xong nó đi qua nó hất cái bàn bạn đang ăn bình thường, bạn tỉnh táo bạn hông gì hết, cái nồi lẩu nó ấp trước mặt bạn, hông nhất thiết phải đánh lại, tại mình đâu có đi cãi lộn với người xỉn, mình đâu có đi hơn thua với cái người mà họ hông tỉnh táo, đúng hông? Ngồi chậm lại 3 giây hít thở để hỏi đáng hông? Hông đáng. Đứng lên đi qua bàn khác, lại kêu cái nồi lẩu khác, có khi cô chủ quán lại cho nồi lẩu mới mới ăn nửa nồi mà mất nửa nồi lẩu, được nguyên cái nồi lẩu mới, đâu biết được. Nên đối với Nhi cái gì cũng chậm lại 3 giây, và bèo nhiều nhất cũng được 10 giây đi, hãy để suy nghĩ. Nhi thì 3 giây được, các bạn chắc 10 giây đi. 10 giây để suy nghĩ coi là nó có đáng hông? Và Nhi thường hay dạy các bạn là vẽ ra cái kết quả của cái hành vi của mình, nếu mình làm hành vi này, kết quả là cái gì, mình có ok với dạng như là trả bài cho cái mà mình sắp hành xử đó hông? Có người kêu có người giả bộ xỉn lại càng không nên ẩu đả với nó, nếu như nó đã giả đò xỉn tại sao còn đơm vô, ai vô với nó? Không nhất thiết, không nhất thiết phải va chạm, va đập vào ai hết á. Hãy nhớ là trong cuộc đời của bạn á, bạn còn nhiều thứ phải nhịn hơn là một cuộc ẩu đả. Rồi nếu như vậy trong gia đình thì sao? Khi mà ba mẹ bạn, rồi anh chị em bạn, rồi đi học cũng vậy, rồi, đi làm cũng vậy, rồi, có bạn bè cũng vậy. Có rất là nhiều thứ bạn phải nhịn, và có rất là nhiều cái cuộc nhịn bạn phải trải nghiệm coi là nó có đáng hay không. Nhi trong đời Nhi tự nhận nha, và Nhi cũng được feedback nhiều lắm, đó là ai cũng nói là Nhi là người rất là kiên nhẫn và rất là kiên cường và rất là nhịn nhục. Tức là Nhi nhịn ở đây là bởi vì Nhi thấy nó vẫn còn có thể cho người ta cơ hội, rồi vẫn còn có thể cho họ sửa sai, vẫn còn có thể cho họ hoàn lương và làm người lại chẳng hạn. Và cũng có thể là bởi vì Nhi thấy họ không có đáng luôn, tức là Nhi mà bỏ người ta vô cái phần là họ không đáng luôn nữa rồi á, thì Nhi không có cái, kiểu như là, Nhi không có chấp mà Nhi không có nhìn hay ngó đến nữa. Câu trả lời của Nhi dành cho các bạn là tất cả mọi thứ trong cuộc đời này á, bạn đều phải trải nghiệm, nhịn nhục một lần, rồi tự vệ mình một lần, rồi im lặng bỏ đi cho qua một lần. Mỗi lần như vậy, đừng có quên rút ra bài học, đừng có quên coi coi là, tại sao mình làm như vậy? Nó có hiệu quả hông? Lần sau mình có nên tiếp tục sử dụng cách đó hông? Nếu cách này không hiệu quả, cách nào là cách mới? Cách nào mà người khác đã xài rồi mà có hiệu quả? Làm sao để mình tập cái cách của họ? Hỏi ai đã từng trải nghiệm qua cái này để học từ họ. Rồi họ hành vi ứng xử nó như thế nào? Nó có đúng với luật pháp hay không? Nó có được đúng với lại giá trị đạo đức của mình hay không? Nó có được chấp thuận ở xã hội hay không? Rồi nó có an toàn với chính mình hay không? Vân vân đó. Nhi dạy cho các bạn ở những cái video trước rồi đó, đó là đặt câu hỏi. Đặt câu hỏi càng nhiều thì các bạn mở được cái tò mò bên trong của mình á, mà khi bạn có tò mò thì tự nhiên rất là nhiều vấn đề bạn có khi bạn tự giải quyết được luôn mà bạn hông biết luôn. Câu hỏi lớn hiện tại của chị là gì? Tại sao chị vẫn chọn thay đổi người Việt? Trời ơi, dễ thương vậy! Chị Nhi nói dễ thương là tại vì vẫn có người hỏi là vẫn ngây thơ hỏi là "Chị Nhi làm cái này để làm cái gì và tại sao chị Nhi chọn thay đổi người Việt?" Câu đầu tiên của chị là chị biết chị không thay đổi được ai hết, chị chỉ thay đổi được một người duy nhất đó là chị. Chị có coi cái video của chú Tú Lâm, tụi em có thể search Google nếu em biết tiếng Anh em nên coi. Cái cuộc phỏng vấn của chú Tú Lâm đó làm cho chị ngưỡng mộ, coi mà chị nổi da gà. Một người Việt đi vượt biên từ hồi xưa và
ba mẹ của chú đó đi, trên thuyền tụi em biết á, chuyện hồi xưa đó, mà ổng làm trong quân đội Mỹ, mà ổng phải vượt qua rất là nhiều cái cuộc đời của ổng á, tụi em coi đó đi, tụi em sẽ nổi da gà, nó rất là kinh khủng á. Mà ổng đến ngày hôm nay ổng vẫn cho đi lại, và cái câu này là của cái chú đó, chị chỉ mượn lời của chú đó để nói lại thôi, đó là cái cuộc đời này á, chỉ cho đến khi em học cách giúp lại người khác á, thì em mới chữa lành được cho bản thân của em và em mới có thể tha thứ được cho em. Và em mới có thể cảm thấy được cái giá trị của cái việc em chịu đựng những cái khổ của em từ hồi nhỏ đến lớn. Tại sao nó xứng đáng như vậy? Từ cái ngày mà chị quyết định là chị đem cuộc đời chị lên public là một cái sự liều lĩnh. Chị rất liều tại vì mình thì cũng bởi vì liều cho nên mình cũng mới làm thành công được, phải hông? Ai cũng phải có chút máu liều với máu điên trong đầu á, thì mới làm entrepreneur được. Chị chưa bao giờ nghĩ cái việc làm này nó làm cho chị càng ngày càng cảm thấy nó thiêng liêng và nó giúp cho chị hiểu thêm về mình nữa. Chỉ có việc dạy học làm cho chị hiểu thêm về chị nhiều lắm. Nhất là mỗi lần mà chị là một người rất thích càng khó chị lại càng tìm hiểu làm sao để chị làm cho nó dễ. Chị thì cùng vậy đó, cái gì mà càng thấy khó, ví dụ như ai mà chị dạy cái gì mà họ nói họ không hiểu á, thì chị càng phải đi tìm cách để cho chị dạy để cho người ta hiểu, tại vì chị muốn người ta hiểu và chị quan trọng nhất là chị muốn cho người ta áp dụng được nữa. Thì cái hành trình để mà chị coach những cái người bên này và sau đó chị đem về Việt Nam, chị thấy chị trưởng thành lên rất là nhiều. Ở cái phương diện là một người coach, là một người thầy, là ngoài cái chuyện mình đi làm kiếm tiền ngoài kia entrepreneur, ai cũng có thể làm entrepreneur, ai cũng có thể làm doanh nghiệp hết á. Nhưng mà ai có thể lấy cái đó để dạy lại thì chị nghĩ đó là một trong những cái mà chị được nhận lại được từ việc người khác cho chị cơ hội được giúp lại họ. Câu hỏi lớn nhất của chị cho đến tại thời điểm bây giờ vẫn là cái câu hỏi ngày đầu thôi. Đó là chỉ có một người duy nhất bây giờ đang cần coi video của mày để họ tiếp tục sống. Mày có làm video không? Không, tại vì cái live đầu của chị nói câu đó, bây giờ chị vẫn nói câu đó. Tụi em phải biết là nói thì rất là dễ nhưng tụi em không ngồi cái ghế của chị để cảm thấy được cái áp lực mỗi ngày khi mà chỉ có mấy đứa ngồi sau lưng chị nó biết là mỗi ngày chị Nhi ăn đạn vân cờ nhiều chừng nào thôi. Ngày nào chẳng muốn give up, ngày nào chị cũng muốn give up hết đó. Ngày nào chị cũng muốn từ bỏ, ngày nào chị cũng cảm thấy là đầy đứa vô ơn, mình rảnh quá nhỉ. Ngày mai thức dậy chị vẫn làm tiếp bởi vì á warrior never give up. Những cái chiến binh thực sự họ không bao giờ vũ khí của họ để bỏ chạy hết á, tại vì họ biết xung quanh của họ vẫn còn trẻ em, vẫn còn người già, vẫn còn phụ nữ yếu đuối cần họ, thì họ sẽ tiếp tục chiến đấu. Và đó là cái tinh thần warrior của chị được truyền lại từ các thầy của chị. Những cái người mà chị ngưỡng mộ, những cái người mà chị look up, tức là chị hướng tới họ để mà chị học hỏi từ họ và chị ngưỡng mộ họ. Những cái người xung quanh của chị là những cái người mà chị phải dùng từ là thực sự là những cái chiến binh thực sự, tại vì á họ cho chị nhìn thấy được là chị những cái thứ chị cho đi nó nhỏ, nó nhoi và nó mong manh quá so với những cái thứ mà họ đã làm. Và có những lúc chị giúp người khác, người ta có hỏi chị chớ, người ta nghi ngờ cái sự giúp đỡ của chị hết, chị Nhi sao chị Nhi phải tốt như vậy? Nhi nói là cái câu chuyện Nhi kể cho mọi người sẽ không thể thấu hiểu và thấm nó bằng cái người trong cuộc như Nhi, tức là Nhi là cái người mà gọi là trải nghiệm nó mỗi ngày luôn á. Tức là Nhi sẽ nói với bạn là khi mà bạn thật sự bạn đói tới độ mà bạn giờ một chén cơm không có nước mắm mà bạn cũng có thể ăn được, có một ai đó đến cho bạn, bạn sẽ nhờ cái chén cơm đó để bạn thở, bạn sống được á, để bạn tiếp tục làm cái điều bạn phải làm thì bạn một ngày nào đó bạn bắt buộc phải cho lại. Nhi nhắc cho các bạn nghe, Nhi nhắc cái này cho cả những cái bạn mà muốn làm YouTube, muốn nổi tiếng hay là muốn thành công luôn. Bạn cần một chút may mắn để bạn nổi tiếng chắc chắn luôn. Nhưng mà bạn để ở được lên cái vị trí nổi tiếng, thành công, thành đạt của bạn á, bạn phải luôn nhớ tất cả mọi thứ đều là tạm bợ ông trời cho bạn mượn để bạn làm một cái gì đó lớn lao cho xã hội. Bạn mặc khi một cái giây phút mà bạn làm được rồi mà cái tôi cục lại trồi lên, mình nghĩ là mình giỏi giang và tất cả những cái thứ này là xứng đáng cho mình và mình là một người rất giỏi cho nên là mình mới làm được như vậy, tất cả những người khác là rác. Đó là cái giây phút ông trời ông lấy lại của bạn mà ông không lấy lại gấp đôi, gấp 3, gấp 4, gấp 5 nữa. Cho nên là Nhi luôn tâm đắc cái câu đó để mà Nhi nhắc Nhi để Nhi biết được là ngày mình nghèo mình hứa với ông trời cái gì thì giờ mình trả lại. Ngày mình nghèo mình hứa với ông trời ngày mai con mà thành công, con sẽ giúp lại cho người khác, con sẽ giúp lại cho người trẻ khác, con sẽ giúp lại cho những cái bạn nhỏ mà giống như con hồi xưa. Con sẽ đi xuống để con làm những cái việc mà con biết là nó khó nhưng con vẫn làm bởi vì con chọn làm nó bởi vì ông trời cho con những cái thứ này. Cho nên là Nhi nói cho các bạn còn trẻ, các bạn đừng quên tất cả những cái thứ bạn ở trên đời này tạm bợ. Bạn ở đây một quãng đường rồi bạn đi. Đừng để cái tôi của mình nó khống chế mình để mà mình quên đi mất là mình ở đây một thời gian rồi mình đi. Vậy thôi. Ok. Đi sao đi cho nhẹ nhàng, thanh thản, cho vui vẻ. Đi sao mà bước các bạn có bao giờ bạn đi ra đường mà bạn nhìn thấy một người mà bạn không hiểu người đó,
làm cái gì mà ai cũng cúi chào, ai cũng ngưỡng mộ, ai cũng tôn trọng. Còn một người khác đi ngang qua bạn, ai cũng nhìn với một cái cặp mắt là "Cái gì vậy? Thừa thãi vậy rách." Ai là cái người mà bạn muốn hướng tới? Không cần phải là Nhi nói rồi mà các bạn không cần phải chọn cái người đó là Nhi hổng cần các bạn ngưỡng mộ Nhi, nhưng mà hãy chọn cái người mà mình muốn nhìn lại là, tao tự hào là mày là phiên bản Nhi lúc 18 tuổi, Nhi 19 tuổi, Nhi 20 tuổi, Nhi 35 tuổi, Nhi 45 tuổi, Nhi 55 tuổi, tất cả các tuổi của mày, tao tự hào mày sống đúng với cái lương tâm của mày, mày sống đúng với trọn vẹn với cái mày muốn ở cái thời điểm đó. Nhi cũng sẽ không trả biết đâu các bạn, Nhi cũng không thể mãi mãi mà hùng hục, mà sung sức lên đây livestream "Mọi người ơi, ăn cơm chứ hông?" Không có. Là đến một cái độ tuổi Nhi sẽ già, có một độ tuổi Nhi cũng sẽ đi, có một độ tuổi thế hệ mới nó sẽ làm lại những cái này. Mình hông có thể nào mà mình làm nó cả đời được, nhưng mà còn thở, còn cống hiến được, còn giúp lại được, còn cho lại được. Đó là cái mà những bậc tiền bối khác dạy cho Nhi để cho Nhi hiểu được cái giá trị của việc cho đi. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm tiếp tục lan tỏa cho những người khác.